Chào mừng các bạn đến với kênh học tiếng Anh vui nhộn. Bài học hôm nay của chúng ta học về các loại nấm bằng cách nhận biết qua hình ảnh và phát âm theo cô giáo. Bài học sẽ có tiếng Việt kèm tiếng Anh rất dễ học và vui nhộn, giúp chúng ta phát triển thông minh vượt trội. Nào chúng ta cùng vào lớp học nhé. Abalone mushroom. Nấm bào ngư. Abalone mushroom. Nấm bào ngư. Kin oyster mushroom. Nấm đùi gà. Kin oyster mushroom. Nấm đùi gà. Termite mushroom. Nấm mối. Termite mushroom. Nấm mối. Cordyceps mushroom. Nấm đông trùng hạ thảo. Cordyceps mushroom. Nấm đông trùng hạ thảo. Cloud air fungus. Nấm mèo. Cloud air fungus. Nấm mèo. Snow mushroom. Nấm tuyết. Snow mushroom. Nấm tuyết. Truffle. Nấm cục. Truffle. Nấm cục. White truffle. Nấm cục trắng. White truffle. Nấm cục trắng. Chanterelle mushroom. Nấm mồng gà. Chanterelle mushroom. Nấm mồng gà. Maydick mushroom. Nấm khiêu vũ. Maydick mushroom. Nấm khiêu vũ. Enoki mushroom. Nấm kim châm. Enoki mushroom. Nấm kim châm. Button mushroom. Nấm mỡ. Button mushroom. Nấm mỡ. Shiitake mushroom. Nấm hương. Shiitake mushroom. Nấm hương. Lion's mane mushroom. Nấm hô thủ. Lion's mane mushroom. Nấm hô thủ. White button mushroom. Nấm mỡ trắng. White button mushroom. Nấm mỡ trắng. Reishi mushroom. Nấm linh chi. Reishi mushroom. Nấm linh chi. Nameko mushroom. Nấm chân trâu. Nameko mushroom. Nấm chân trâu. Morel mushroom. Nấm bụng dê. Morel mushroom. Nấm bụng dê. Pine mushroom. Nấm thông. Pine mushroom. Nấm thông. Puffball mushroom. Nấm mốc. Puffball mushroom. Nấm mốc. Ghost fungus. Nấm độc ma. Ghost fungus. Nấm độc ma. Dead man's fingers mushroom. Nấm ngón tay chết. Dead man's fingers mushroom. Nấm ngón tay chết. Hedgehog mushroom. Nấm nhím. Hedgehog mushroom. Nấm nhím. Bitter mushroom. Nấm tràm. Bitter mushroom. Nấm tràm. Straw mushroom. Nấm rơm. Straw mushroom. Nấm rơm. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây là hết rồi. Tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn nhỏ vào lớp tiếp theo nhé.